trải nghiệm nude đầu tiên mà nó ấn tượng với em nhất đó là khi em tham gia một cái bộ ảnh dự án cá nhân. Cái khoảnh khắc mà khi mà mình cởi ra hết, xong rồi mặt hoàn toàn mộc, nói chung là không có một cái gì không có mỹ phẩm. Cái cảm giác đó kiểu wow, đây chính là mình. Và đây chính là cái lúc mà mình là mình nhất á. Và lần đầu tiên em được trải nghiệm cái cảm giác đó. Tại vì lúc đầu á thì nghe chuyện chụp ảnh nước các kiểu. Bây giờ ví dụ ba mẹ em mà có coi cái tập này thì chắc không biết chuyện gì xảy ra, nhưng mà xin chào mọi người, mình là Thành, mọi người hay gọi mình là Thành Màu. Năm nay mình 25 tuổi và mình là nam, đang sống làm việc tại Thành phố Hồ Chí Minh. Công việc của mình là về social media, tạo ra một giải đấu dành cho mọi người tham gia về game. Đến với chương trình Love Life thì mình mong muốn tìm một đối tượng là nữ, phải là đến tuổi của mình, khoảng 20 đến 25. Mình nghĩ là mình sẽ ưu tiên người nhỏ tuổi hơn. Vì người bạn trước đây của mình thì lớn tuổi hơn mình, thì mình nghĩ mình tìm một mối quan hệ nhỏ hơn sẽ phù hợp. Mình thích những người phụ nữ cá tính, mạnh mẽ, sẽ là chủ động nhiều hơn. Chị, dạ, chào anh. Thành Màu có chia sẻ là Thành Màu tìm kiếm một người bạn nữ nhỏ tuổi hơn. Nhưng mà Thành Màu cũng đã vừa trải qua một mối quan hệ với một người lớn tuổi hơn. Với cái nguyện vọng là ngày hôm nay mình tìm một người nhỏ tuổi hơn, thì cái nguyện vọng đó nó có liên quan gì đến cái trải nghiệm với một người lớn tuổi hơn trước đây của mình không? Nó sẽ có hai yếu tố. Thứ nhất là về mình muốn trải nghiệm. Ôi, là trước đây em có quen người nào nhỏ hơn hay chưa? Chỉ một và lớn hơn. Chị tò mò một tí, mối quan hệ đó kéo dài trong bao lâu? Sẽ quay lại 1 năm và vừa kết thúc đây 1 năm. Tình đầu luôn hả em? Dạ, cũng thể nói là tình đầu. Với tính cách em hiện tại thì em nên một người nhỏ hơn thì nó sẽ dễ phù hợp với em hơn. Em nhận thấy điều gì thuộc về cá tính của mình? Tiếp xúc với mọi người xung quanh thì em khá là hiền, khá là im, khá là nghiêm túc. Nhưng mà thực sự khi mà bước vào mối quan hệ thì em nghĩ em với bạn nữ đó thì em như là chính mình nhá, em sẽ là một con người khác. Và nó sẽ hơi con nít một xíu, cho người ta thấy sự thoải mái, cái là mình đến với nhau là dễ chịu. Dạ, dễ chịu, không có gì mà phải ràng buộc hay là quá khắt khe. Đó là cái mà em đã từng thể hiện hay đó là cái mà em kỳ vọng rằng mình sẽ thể hiện? Đến thời điểm đi cùng nhau thì nó sẽ rất là thoải mái. Mình sẽ không có ràng buộc hay không có gì hết. Chúng ta vẫn không thể nào phủ nhận những cái đặc tính tâm lý nó thuộc về cộng đồng và thuộc về cái nền văn hóa mà chúng ta được sinh ra. Với phụ nữ phương Đông, người ta vẫn chờ đợi một cái sự chững chạc, trách nhiệm, thân tùng bách á. Có nghĩa là cái đó là một cái kỳ vọng mang tính vô thức luôn của cái người phụ nữ phương Đông. Và như vậy thì đôi khi các bạn nam lại bị lẫn lộn giữa cái mà mình cho rằng là tôi tự nhiên, tôi tự do, tôi dễ chịu. Bạn nữ nhiều người ta nhìn vào cái sự dễ chịu đó, người ta không nghĩ rằng là bạn có thể chịu trách nhiệm. Người ta hơi âu lo. Và đúng như Thành nhận ra, nếu như mà đi đường dài thì đúng là nó có thể trở thành một cái rào cản. Vậy em định trừ hao mấy tuổi? Nó hơi về phong thủy một chút thì khoảng có phong thủy nữa nha. Được đó, tôi thích một cái chàng trai như vậy đó. Từ 1 đến 2 tuổi. 25 mà em kỳ vọng một bạn nữ nhỏ hơn 2 tuổi đi ha, thì tầm khoảng 23. Theo những cái số liệu thống kê và theo cái quan sát của giới chuyên môn, nghiên cứu về tâm lý, nghiên cứu về con người, nghiên cứu về giới tính vân vân á, thì người ta có một thông tin như vậy, đó là cái độ chênh về tốc độ trưởng thành giữa nam và nữ. Cho nên thực ra nếu như em trừ hao 2 tuổi thì chưa an toàn. Tại vì cái tốc độ trưởng thành biết đó là những cái thay đổi về cơ thể, rồi thêm những cái gọi là những cái yếu tố thuộc về nuôi dạy nè, thuộc về vai trò xã hội nè, thuộc về định kiến nè, vân vân. Thì người phụ nữ thông thường là cái tốc độ trưởng thành của họ về mặt tâm lý nó cũng sẽ sớm hơn nam giới khoảng từ 3 đến 5 tuổi. Như vậy thì phong thủy là phải trừ tới 3 đến 5 lần đó Thành à. Giờ có quyết định deal lại với Dustin không? Có deal đi chăng nữa, bây giờ lỡ Dustin chọn cho Thành Màu một người. Em chỉ ví dụ thôi. Không, ý chị là người ta đang đi tìm dưới 2 là đã thấy là cũng chưa an toàn. Thành có đi tìm sự bất ngờ không? Ha. Em cũng có tìm hiểu sau chương trình thì em nghĩ bất ngờ nó sẵn sàng nhập cuộc nếu như đó là một bất ngờ đúng không? Dạ, sau khi chia tay người cũ thì bắt đầu mình sẽ mở lòng ra, mình tiếp nhận những mối quan hệ khác, ứng dụng và hẹn hò. Thường thì những ngày đầu tiên thì mọi thứ rất là vui, nói chuyện rất nhiều, và sau đó thì không có sau đó nữa. Em sẽ người kết thúc. Ví dụ lúc đó, ngày hôm đó mở mắt ra muốn reply, em không muốn trả lời thì đúng là em chủ động. Còn đằng này cũng có thể là ngay tối hôm qua khi em chúc con người ta ngủ ngon thì người ta cũng đã nhận ra là anh này chắc phải lăn anh. Các cô gái bây giờ chị cũng phải thừa nhận rằng là cũng khá đông các bạn, cũng vì nhiều lý do mà các bạn cũng không có kiên nhẫn với một mối quan hệ. Và các bạn chỉ bị cuốn theo khi các bạn thực sự cảm thấy là có chất liệu, có vấn đề, có cái để mình theo đuổi. Còn lại những cái format cũ
chào em tên gì, hôm nay em ăn gì chưa, em đã ăn món gì rồi, chúc em ngủ ngon. Mà nếu như em chỉ cần làm 2 ngày như vậy thôi thì đến ngày thứ 3 là em hỏi cổ cũng không trả lời đâu. Dạ. Em có nghĩ rằng là thực ra là tại vì mình không muốn người ta biết về mình cho nên mình cũng không có thiết tha? Trong mối quan hệ thì em nghĩ là em sẽ thích cái việc gặp gỡ nhau nhiều hơn. Một cuộc hẹn đâu phải là cái đám cưới đâu em. Nhưng mà ông này ông nghiêm túc, ông nghiêm túc đến cái độ mới có 2 ngày hẹn gặp thì ta thấy ta sổ sàng. Sau cái mối quan hệ đó kết thúc, mình cũng đã từng thử mở lòng. Dạ. Thiệt ra cái đó là em nghĩ thôi. Về bản chất là em chưa bao giờ làm chuyện đó hết á. Con người ta thường hay nhầm lẫn giữa cái họ nghĩ và cái họ làm. Trong đời sống tâm lý thì thường nó có 3 mặt của một cái vấn đề. Đó là một, đó là bạn nhận thức về điều đó, tức là bạn có muốn về điều đó. Hai, đó là bạn thao tác thực tế cụ thể, người ta gọi là hành vi, tức là cái kỹ năng á. Và cái thứ ba đó là cái thái độ đối với điều đó, tức là cái thái độ đây nó giúp bạn theo đuổi cái điều này. Thì thực ra Thành mới chỉ dừng lại ở nhận thức thôi. Có nghĩa là em cảm thấy mình cần phải mở lòng, mình cần phải có một cái cuộc sống mới, mình cần kết giao nhiều hơn. Đúng là em đã từng trăn trở với điều đó. Và cũng chính vì trăn trở cho nên ngày hôm nay em mới có mặt ở đây. Dạ. Khi chúng ta nhận ra được điều này một cách đầy đủ thì lúc đó chúng ta mới có được những cái kết quả cụ thể. Tôi nhận ra là tôi cần phải giỏi tiếng Anh nhưng mà tôi không có học, tôi cũng không có cảm thấy hứng thú với điều đó, thì chuyện đó là mình chịu thua thôi. Hoặc là hàng loạt những cái yếu tố khác trong cuộc sống nó đòi hỏi cái chạc ba này phải dựng lên một cách rất là đầy đủ thì mình mới đặt lên trên đó một cái mặt bàn được và nó đứng mới vững chãi. Thì chị nghĩ là em sẽ bổ sung được hai cái yếu tố còn lại. Hai cái yếu tố mà em sẽ bổ sung được là ok, mỗi ngày thức dậy mình phải có một cái công việc cụ thể nào đó để mình thực hiện, mình gọi là mình thực tế hóa, mình làm cái điều đó, cái điều mà mình đang nghĩ là mình cần phải làm, và mình đủ hứng thú để theo đuổi nó. Dĩ nhiên là hứng thú thì nó còn phải phụ thuộc vào đối phương. Đúng. Chị đang cảm thấy lo lắng cho Dustin. Dạ. Tại vì em phải đặt vào cái bức rèm ở bên kia một con người đủ sôi nổi, đủ chủ động để kích hoạt anh này. Thành màu hãy cho người ta thấy những cái điểm yếu thành màu đối phương để người ta cảm thấy dễ gần hơn. Còn không thì hãy bọc cái màu của mình ra đi. Hãy thể hiện mình đúng với cái tên mà dân làng đã đặt cho mình đi, Thành màu. Còn lại là chuyện của bạn thôi. Quân bài đã được chia, chơi bài như thế nào là chuyện của bạn. Đúng rồi. Có thể bạn chơi cho người ta thấy là bài của tôi rất nhỏ, người ta thích, người ta cứ tấn tới, dồn tới thì bạn được gì? Bạn được chơi với ai? Chơi với người ta. Chúc bạn chơi vui vẻ. Dạ. Cảm ơn chị Tô nha. Cảm ơn Thành Màu. Dạ, cảm ơn mọi người. Xin chào Love is Life, mình là Ánh Tuyết, mọi người hay gọi mình là Yuki. Năm nay mình 24 tuổi. Hiện tại mình đang là mẫu ảnh tự do và bán bánh bột lọc. Giới tính của mình là con gái. Em rất là thích nấu ăn, tập yoga. Em rất là ngại đám đông. Em ít khi tụ tập ở tiệc tùng. Em thích ở một mình hơn. Em mong muốn em sẽ tìm được một anh lớn hơn em. Dĩ nhiên là những cái cơ bản như là một người tử tế, lịch sự và độc lập. Nếu như mà về đời sống tinh thần mà có chung với nhau á, nhiều điểm thì quá tuyệt vời. Justin lại gặp thêm một trường hợp nữa rất thú vị, rất đặc biệt. Profile của bạn Yuki được viết rất chi tiết. Đọc lên giống như là mình có thể nhìn thấy được cô gái này trước mắt luôn. Mà khi nhìn hình thì cô gái này lại còn hiện lên sinh động hơn nữa, đúng không chị Huyền Coco? Đúng rồi, hiện lên như một nàng thơ. Một công chúa bước ra từ một cái chuyện cổ tích. Yuki cho chị sờ tóc em một cái. phải nói là từ rất lâu rồi chị mới nhìn thấy một mái tóc như thế này. Trời ơi, nó dài và nó bông. Nó tự nhiên. Trời ơi, trông rất đặc biệt. Có một thời gian kiểu em bị stress vì nó luôn. Kiểu giờ chăm sóc cũng hơi mệt. Thứ hai nữa là kiểu phản ứng của mọi người á. Suốt từ năm lớp 8 đến lớp 12 của em á là em toàn đi duỗi thôi. Kiểu mọi người cũng kiểu thích thú lắm. Tóc nó kiểu vậy đẹp gái hơn này các kiểu. Tại vì mọi người đâu có chấp nhận một cái gì đó quá khác biệt với mọi người đâu. Cho nên là khi mà em duỗi thì giống như mọi người thì mọi người ok các kiểu. Xong rồi là suốt từ lớp 8 đến năm lớp 12, đầu năm nhất luôn á, thì kiểu cứ 2-3 tháng là cứ đi duỗi một lần, kiểu tóc xù nó ra, xong rồi ở dưới thì thẳng, ở trên thì xù, nhìn siêu kỳ luôn. Thời gian rồi mình gặp nhiều người, mình được nghe nhiều câu chuyện thì mình thấy là cái vấn đề mà mình có một cái nét gì đó đặc biệt trên người mình, nó không phải là một cái gì kiểu xấu hổ hay là phải kiểu suy nghĩ nhiều về nó. Khi em có một cái điểm gì đó
nó khác với đám đông. Cái điểm làm cho em khác biệt với mọi người nó là điểm nhận diện của em. Thì ví dụ như hôm nay chị nhìn thấy thì chị dám chắc một điều rằng là nếu như bây giờ chị có đi ra ngoài đường, chị nhìn thấy bất cứ một mái tóc xù nào chị sẽ nhớ Yuki. Đúng. Cô gái này cũng là một cô gái tức là mình đã từng thử, đúng không? Khi ngày còn rất nhỏ, tức là lớp 8 rồi, với chị là còn bé luôn á. Tức là mình vẫn đi theo, tức là số đông mọi người nói sao thì mình nghe theo vậy. Nhưng khi bà đã dần dần trong quá trình lớn lên thì bắt đầu mình nhận ra rằng là mình nhận ra nhiều thứ hơn. Mình nhận ra rằng là mình có những cái vẻ đẹp của riêng mình có những cách thể hiện của riêng mình. Và đấy là cái điều mà chị luôn luôn muốn mọi người ghi nhớ. Là mỗi cá thể đều cần có những sự khác biệt. Ảnh hưởng từ mọi người á, thì em nghĩ cái đó nó vẫn chưa đủ mạnh bằng cái bên trong mình đó. Ý là lúc đó em không trân trọng cái của mình. Khi mà mình đã không trân trọng nó rồi thì mình sẽ tìm cách mình che lấp nó đi hay là như thế nào đó. Không, cái điều đấy là một điều hoàn toàn dễ hiểu. Bởi vì tại cái lứa tuổi đó ấy, em còn quá nhỏ để em hiểu được rằng bản thân mình muốn cái gì. Và nhận thức về cái đẹp hay nhận thức về xã hội lúc đấy còn quá nhỏ rồi. Ôi, người ta còn đang đi học. Anh cũng vậy. Đúng cái rồi. Lúc anh mọc râu là lớp 11 rồi mọi người kêu anh là con khỉ đột. Đúng rồi. Anh phải đi chích để cho nó đó tẩy râu. Ai cũng vậy. Tức là khi người ta có một cái đặc điểm nào đấy khác thì thường sẽ nhận được rất là nhiều những cái sự trêu đùa. Và vô hình chung thì cái sự trêu đùa đó nó giống như làm cho mình bị tự ti. Và nhiều lúc tại thời điểm đấy mình còn không biết là tại sao mình tự ti. Mình chỉ biết rằng là khi người ta trêu đùa mình cái đó thì mình giấu nó đi để mình không nhận sự trêu đùa đó nữa. Nhưng trong quá trình lớn lên, trưởng thành, mình nhận ra rằng là nó là của mình và mình tìm cách work với nó, thì nó là một điều rất là tốt. Mà chị rất mừng là em đã nhận ra điều này rất sớm. Ví dụ như là em có cảm thấy rằng là quần áo em mặc hay là tất cả những cái lựa chọn về make up hay phong cách ấy, nó có bắt đầu từ mái tóc của mình không? Mái tóc của em nó là cái yếu tố tự nhiên rồi, cho nên là kiểu em thấy những cái sự lựa chọn về trang phục hay gì đó nó đều. May mắn rằng cô gái đã nhận ra mọi thứ rất sớm và có một gu thẩm mỹ rất ổn. Và khi thành ra tất cả mọi sự lựa chọn mang tính nhàn rỗi và lười biếng của cô gái đều có những cái gu nhất định. Và đều có là những sự chọn hợp lý. Ví dụ như chị nói thật là nói như thế nào nhỉ? Như chị thì làm thời trang, nhưng chị cũng thực ra là chị không dành quá nhiều tâm trí hàng ngày cho cái công việc rằng là hôm nay chị mặc gì. Bởi vì khi chị lựa chọn một món đồ, chị đã đủ hiểu bản thân chị và đủ hiểu món đồ để khi chị quyết định chị mua cái món đồ đó về, thì dù chị mặc cái món đồ đấy với tâm thế nhàn rỗi thì nó vẫn là chị à? Thì có thể cô gái này đã là một cô gái đã có sẵn ngoại hình rất đáng yêu như ngày hôm nay. Chị nói cô bé này có nhiều lợi thế. Lợi thế lớn nhất là biết mình là gì, thế mạnh của mình ở đâu luôn. Và đây là một cái tấm gương cho những bạn trẻ đang xem luôn. Và hơn nữa cô bé này rất tự tin ở một cái điều trong điều chính của cái profile. Em rất thích nude. Em thấy là em là chính mình khi nude. Có nghĩa là cô ấy yêu thân thể của mình đến mức nó giống như là một tác phẩm mà cô ấy muốn cho những người có thể cảm nhận được xem. Không, chị lại có cảm giác khác. Chị lại có cảm nhận rằng là đương nhiên cô gái này đang rất hiểu bản thân mình và đang trong quá trình, vẫn đang trong cái quá trình đó. Cái quá trình đang tìm hiểu bản thân mình nữa. Còn cái việc nude hay không với chị nó là trút bỏ gánh nặng tiên nhất. Trải nghiệm nude đầu tiên mà nó ấn tượng với em nhất là khi em tham gia một cái bộ ảnh dự án cá nhân. Cái khoảnh khắc mà khi mà mình cởi ra hết, xong rồi mặt hoàn toàn mộc, nói chung là không có một cái gì không có mỹ phẩm make up, không có một cái gì trên người hết. Xong rồi em đứng giữa kiểu bạt ngàn, cái cảm giác đó kiểu wow, đây chính là mình. Và đây chính là cái lúc mà mình là mình nhất á. Và lần đầu tiên em được trải nghiệm cái cảm giác đó. Tại vì lúc đầu á thì nghe chuyện chụp ảnh nude các kiểu, bây giờ ví dụ ba mẹ em ngồi có coi cái tập này thì chắc tôi không biết chuyện gì xảy ra. Nhưng mà ok, tại vì trước khi chụp á thì kiểu mình cũng sợ mà mình đi chụp hình nude, trước giờ không bao giờ nghĩ tới. Khi mà mình đã tôn trọng chính mình á thì mình cũng dễ dàng nhận được sự tôn trọng từ người khác thôi, thì không ai có thể nói gì được mình hết. Cứ cố gắng thứ nhất là tự làm việc với bản thân mình, làm việc với chính bản thân mình trước để mình tự tìm ra cái thứ tốt nhất cho mình.
Đấy là cái đầu tiên. Còn đối với cả những cái thứ mà bọn em phải đối mặt thì đấy nó là một cái hệ quả đi kèm, và bất cứ chuyện gì trên cuộc đời này nó cũng vậy. Thế nhưng chị có một cái lời khuyên nhỏ, nó là như thế này. Đối với cả những bạn mà cá tính mạnh và nó khá là khó cảm đối với đám đông, tức là khi đám đông người ta chưa cảm nhận được hết á, thì nó sẽ tạo ra những thứ khó khăn nhất định trong những vấn đề trong cuộc sống của em, từ các mối quan hệ cho đến công việc, cho đến giao tiếp. Nó sẽ có rào cản chứ không phải là không. Thì thực ra mình cũng nên xem xét lại vấn đề đó. Làm thế nào để mình vẫn là mình, nhưng mình lại vừa tạo thuận lợi cho bản thân mình. Thì chị có một cái tip cho em là tất cả mọi vấn đề nó đều được gỡ gạc bằng một chữ: thái độ. Khi mình đã có một cái ngoại hình á, nó đã cảm giác là người ta đã cảm thấy nó bị xa lạ, thì hãy mang lại cho người ta một cảm giác gần gũi. Vì ngoại hình của em cũng nói là có nhiều người trêu chọc hoặc là có những cái nhìn kiểu không thiện cảm, nhưng ngược lại anh nghĩ có những người sẽ rất đam mê em, có không? Chắc chắn rồi. Có không? Đam mê theo nghĩa nào ạ? Tức là rất nhìn một cái mê luôn. Trên mạng xã hội thì cũng có một vài bạn kiểu cũng có nhắn tin hay là gì đó, mình rất là thích tóc Yuki các kiểu. Vậy Yuki tìm kiếm một người với cái ngoại hình như thế nào trong mắt Yuki? Tại vì ngoại hình kiểu như là cái first impression rồi, cho nên ví dụ như mà khi mà em đi ra ngoài đường á, em sẽ bị ấn tượng bởi kiểu một anh kiểu trai đẹp, tóc dài hoặc là chọc. Đó là cái điểm ngoại hình đầu tiên. Có thời gian mà quan sát người ta nhiều hơn á, thì em sẽ thích một anh chàng kiểu điềm tĩnh, từ từ. Nói ít hay nói nhiều? Nói ít rồi. Nói ít rồi hả? Tại em nói rất nhiều. Bởi vì em lớn lên, em sẽ còn thay đổi, sở thích của em sẽ còn thay đổi, con người em sẽ còn thay đổi. Nhưng làm ơn hãy giữ cái tính cách đó. Hãy giữ cái bản lĩnh lúc đầu mà em có, khi mà em quyết định em dám làm tất cả những thứ em muốn. Cô gái như thế này từ sớm hay muộn cũng sẽ tìm được một chàng trai giống như mình. Hoặc nếu không thì cô ấy sẽ sống một cuộc đời vô cùng thú vị. Sẽ có rất là nhiều những trải nghiệm, và chị hy vọng là cái trải nghiệm đầu tiên thú vị trong năm nay của em bắt đầu từ bây giờ sẽ là hôm nay. Ok, welcome em to Love is Blind. Chúc em may mắn. Xin chào Love is Blind, xin chào bạn nam, mình là Yuki. Xin chào Yuki, mình là Thành, đã gọi mình là Thành Màu. Thành có cùng uống với Yuki không? Miêu tả chuyến du lịch trong mơ của bạn. Thực ra chuyến du lịch trong mơ của mình thì mình sẽ nghĩ là mình sẽ đi một mình, sẽ là trải nghiệm những nơi mà mình chưa bao giờ đi. Mình thì mình nghĩ là nó sẽ thú vị đối với bản thân mình hiện tại. Đi đâu cũng được, miễn là cả gia đình cùng đi. Tại vì ba mẹ kiểu vất vả quá rồi, thì đây sẽ là cái thời gian để người ta nghỉ ngơi, rồi kiểu gắn kết mọi người trong gia đình. Tại vì bình thường, cho nên là đây sẽ là cơ hội để mọi người cùng gắn kết lại với nhau. Còn nếu như mà đi với người yêu chẳng hạn, thì đi đâu không quan trọng ấy, miễn là đi cùng nhau thì đã có ý nghĩa rồi. Thì mình cũng đã từng đi du lịch cùng với nhiều người, nhiều mối quan hệ. Vấn đề là người ta nghĩ về gia đình thì sẽ là một người phụ nữ về gia đình sẽ khá là ấm áp. Thật ra rất lời khen dành cho Yuki. Cảm ơn Thành ạ. Nhưng mà ví dụ như mà đã có người yêu rồi á, thì Thành có muốn đi du lịch với người yêu hay là vẫn đi một mình? Sẵn sàng, 1 phút bắt đầu. Bốn, 3, 2, 1. Hết giờ. Rồi, các bạn hãy ngừng lại. Cái con này là hươu cao cổ. Chính xác. Doraemon. Chính xác. Do vẻ đẹp đúng không? Ok, Thành Màu. Từ từ, nhưng mà cái này là cái gì? Ý là có phải hình vẽ không hay là... Chưa xong. Rồi. Ok. Hình ảnh đầu tiên thì em đoán đây là cái xương rồng. Chính xác. Còn cái thứ hai thì em đoán là đĩa bay. Sai. Người ngoài hành tinh, cái chủ thể người ta vẽ bự. Lỗi mình, sorry. Hình ảnh đầu tiên là cơ bản thì bạn ấy vẽ khá là dễ hình dung. Còn cái thứ hai thì em nghĩ bạn này tưởng tượng khá là xa.
Và bây giờ hai bạn đã thắng trò chơi đầu tiên rất đơn giản. Quà của các bạn ở trong cái bong bóng nó sẽ có lá thăm. Ảnh lúc còn nhỏ của đối phương. Ảnh lúc còn nhỏ của đối phương. Các bạn nằm ở đằng sau cái tấm khăn á, trên ghế của các bạn á. Thường thì ông bà ta thường có hay nói là lúc mà còn nhỏ thì nếu mà hình chúng ta xinh thì lớn sẽ xấu. Còn nếu mà người nhỏ mà xấu thì lớn thì bạn ấy sẽ khá là xinh. Bây giờ bạn sẽ xinh. Thực ra đối với Yuki á, con nít chả có đứa nào xấu hay là đẹp cả. Đứa nào cũng dễ thương như nhau cả thôi. Mũi của bạn này khá giống mũi ba mình. Bị tẹt, bị gãy đúng không? Đúng rồi. Hai bạn có muốn giữ cái tấm hình của đối phương hay là vẫn muốn giữ lại tấm hình của mình? Giữ tấm hình của đối phương. Dạ, em cũng đồng ý với ý kiến của Yuki. Trong buổi gặp mặt đầu tiên, bạn có đánh giá về đối phương qua trang phục? Có chứ. Cái đó là cái ấn tượng đầu tiên mà. Cái kỳ vọng của Thành về cái buổi hẹn đầu tiên á, nó như thế nào? Về buổi hẹn hay là cuộc gặp gỡ đầu tiên? Thì gặp gỡ với hẹn là một thứ đó ông ơi. Nói sao ta? Thật sự Ví dụ như sau chương trình hôm nay đi, ví dụ như tụi mình cùng kéo rèm ra, dĩ nhiên là tụi mình sẽ có một cái buổi hẹn sau đó. Kỳ vọng của Thành về cái buổi hẹn đó như thế nào? Thành cũng khá là đơn giản. Thông thường với một gặp mặt đầu tiên thì Thành nghĩ là chúng ta sẽ luôn chọn phương án an toàn cho bản thân mình tiên. Mà thường thì Thành sẽ không chọn phương án đó. An toàn á, thì Yuki mới bước ra đường. Trò chơi thứ hai đó là dùng má cảm nhận đồ vật. Chúng ta sẽ đoán đúng một món đồ thôi. Và các bạn chỉ có một lần đoán thôi. Cho nên là các bạn có quyền thảo luận là ai sẽ là người đoán nha. Nếu đoán sai là thua luôn. Rồi, đứng yên ở đây. Ok. Tựa vào nhau. Mãi chưa thấy. Tôi thấy thì lên gần nữa đi. Anh là ngu em. Gần nữa đi. Chưa cảm nhận được ý. Nó sẽ hơi nhám. Giống như là kiểu một cái hoa khô ấy. Em chưa đưa ra đáp án, chưa đưa ra đáp án nha. Ý là em đang thảo luận. Sẽ là cái gì đó dài, có cái những cái lông nó sẽ hơi xù xù ra. Sợ quá, cái gì vậy? Sẽ dùng để vệ sinh, anh là gì vậy? Vãi, hình như là cái cây chuồng cầu hay sao. Mà thuốc nhỏ đúng không? Cọ để mà kiểu rửa ly á. Không, nói chung là một cái cọ để vệ sinh đồ. Chính xác. Đúng. Khi mà hai bạn chơi trò chơi, các bạn đã có cơ hội để chạm được đối phương. Các bạn cảm nhận được điều gì? Tóc thơm nhưng mà hơi ướt. Cho mưa á. Dù ủ Pantene. Pantene hả? Pantene đúng không? Ok, đúng rồi. Tại đây không có hành không gọi Pantene. Chúng ta điểm chung rồi đó. Các bạn sẽ có một món quà ở trong bong bóng. Bịt mắt và khiêu vũ cùng nhau. Man. Rồi hai bạn đứng lên. Sát màn. Nói cho anh mượn tay với. Bước tới. Không nhảy, nhạc đã không biết nhảy sao. Ta đưa tay trước này. Các bạn đã hết cơ hội. Em nghi là bạn này bằng em quá à. Ý là cao bằng em á. Yuki nghĩ là Thành cao bằng Yuki. Cái cảm nhận đầu tiên Thành nghĩ Yuki sẽ khá là cao. Thằng cũng có nói mà đúng không? Thằng nói Yuki cao vậy. Nếu được chọn một nhân vật trong phim, truyện hoặc game để làm người yêu, bạn sẽ chọn ai và tại sao? Nhân vật Thành thích thì sẽ là nhân vật trong Marvel, siêu ngầu, giết người easy kiểu vậy. Không biết Thành có biết cái phim Captain Fantastic không ta? Là một ông bố với lại một đàn con. Thế giới thành thị á, và đưa cả nhà vào trong rừng sống và không cho tụi trẻ tới trường, mà chỉ là kiểu ở nhà và cho chúng đọc sách. Và kiểu mỗi tối á, kiểu cả gia đình sẽ cùng quây quần bên một đống lửa
và mỗi đứa con sẽ nói về cái cuốn sách mình đang đọc như thế nào. Rồi mỗi ngày sẽ được tập luyện thể dục thể thao ở trong rừng. Nói chung là đó cũng là một cái kiểu cuộc sống mơ ước của Yuki. Thanh có xem bộ phim đó rồi. Trời ơi, ông bố ngầu vãi. Thanh có một ấn tượng câu nói của ông đó là tại sao người ta lại chọn ngày sinh của ông già Noel để làm lễ Noel. Riêng ông bố lại ông ấy sẽ chọn ngày sinh của chính vị gia nào đó, và ngày đó thì ông bố sẽ làm một cái bữa tiệc gì đó dành cho các con. Thử thách tiếp theo là Thành sẽ cõng Yuki và squat 10 cái. Ví dụ như từ chối thử thách này thì sao ạ? Thì sẽ uống, không được quà. Cheers. Ok. Yuki có vẻ là một người khá là ngại ngùng, nhút nhát. Có phải là lúc nào Yuki cũng nhút nhát như thế không? Hay là chỉ trong một không gian riêng có hai người thì Yuki sẽ thoải mái hơn? Cơ bản là tại vì bạn bên này chưa biết gì về bạn hết trơn ý. Xong rồi giờ kiểu tiếp xúc gần gũi quá, Yuki không thoải mái. Nếu Yuki biết mặt thì Yuki có thể thoải mái hơn. Biết mặt xong rồi còn nhiều yếu tố nữa mới quyết định đến cái việc gần gũi với người ta hay không. Thành Màu thích một cô gái dạn dĩ hay là thích một cô gái ngượng ngùng nhút nhát? Thì anh nghĩ có một chút gì đó khiến mình trở nên là chính mình. Nghĩa là khi mà Thành có một vài chút men vô thì Thành có thể khả năng là mở lòng nhiều hơn. Nghĩa là Instagram hay Facebook? 1, 2, 3. Instagram. Các bạn 1 điểm. Các bạn muốn nói được nhiều ngoại ngữ hay muốn nói chuyện được với động vật? 1, 2, 3. Động ngoại vật. ngữ. Các bạn mất 1 điểm. Khả năng nói chuyện với động vật thì sẽ hơi khó, nên sẽ thực tế hơn là nói chuyện với... Thì đang tưởng tượng mà, một câu hỏi tưởng tượng mà. Ok, vậy để tưởng tượng lại. Nói chung là Yuki á, thì cái chuyện mà ngoại ngữ á, thì dĩ nhiên á, chị phải đúng trau không? dồi cho bản thân ấy. Còn Ok. Yuki thích nói chuyện với lại ngay cả con bỏ chiếu ở nhà. Bỏ chiếu. Bỏ chiếu á, tại vì á chết rồi xàm quá. Ok, nói đi không sao. Giờ Yuki ở dưới Vũng Tàu ấy thì kiểu như là xung quanh đó là kiểu như một cái rẫy điều á. Với lại bây giờ đang là mùa mưa cho nên là kiểu siêu nhiều bỏ chiếu luôn á. Kiểu nhiều lúc đang nằm trong nhà xong cái gì nhột nhột á rồi. Nguyên con bỏ chiếu lên sau lưng á, tựa vào cái nệm á. Xong rồi kiểu cái gì nhột nhột sau lưng, xong rồi quay lại nguyên con bò cạp luôn. Nhưng mà Yuki không có hoảng. Yuki với mẹ Yuki á đứng nhìn con bò cạp đó, xong rồi kiểu đi giùm đi. Thì kiểu thấy bò cạp thì sẽ kiểu nguy hiểm, các kiểu thì sẽ giết. Hai mẹ con đứng nói chuyện với con bò chiếu hay là con bò cạp. Mấy lần mà Yuki chở mẹ Yuki ra ngoài đường á, xong rồi kiểu như là mấy con bò, mấy mẹ bò mà đứng sàn sàn giữa đường á, nó trời đất ơi sao bà đứng giữa đường. Yuki nghĩ là mọi thứ xung quanh mình nó đều có linh hồn á, và nó sẽ luôn hiểu những gì mình nói. Tại vì lúc mà con bò cạp á kêu nó đi ra ngoài là nó kiểu đi một mạch thẳng ra ngoài vườn luôn, không có cho nên là Yuki rất là thích nói chuyện với mọi thứ luôn á. Các bạn được 1 điểm rồi. Các bạn còn 3 câu. Bạn chọn xe ô tô hay mô tô? 1, 2, 3. Mô tô. Hai bạn lại được 1 điểm nữa là 2 điểm. Khi đi du lịch bạn chọn ở resort hay là cắm trại tự túc? 1, 2, 3. Cắm trại. Resort. Mất 1 điểm. Tại vì resort á, xong rồi mình muốn cắm trại ở ngoài biển cũng được mà. Ta tôn trọng cái khoảng không của mình mà. Nên sẽ book phòng resort, xong rồi anh em sẽ thuê cái lều ra biển cắm chơi. Đúng rồi, kiểu vậy á. Ok. Bạn thích an toàn hay mạo hiểm hơn? 1, 2, 3. Mạo hiểm. Ok, chúc mừng các bạn. Cái gì là mạo hiểm đối với hai bạn? Yuki nghĩ chuyện mạo hiểm đối với Yuki bây giờ là có người yêu á. Ồ, vậy Thành đang nguy hiểm á? Thành chưa biết là người yêu hay không mà. Không, nhưng hiện tại đến đây là sẽ là một mang tính mạo hiểm nhiều hơn đúng không? Vậy đến đây là Cũng đã là đúng. mạo hiểm Thì rồi. nói chung là cái việc mà tham gia Love is Blind là một cái sự mạo hiểm đối với Tuyết rồi. Bịt mắt và ôm nhau trong 10 giây. Ok. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hết giờ, hai bạn hãy lui về sau. Đàn ông có quyền được yếu đuối hay không? Yuki nghĩ á, là cái chuyện yếu đuối hay không á, nó không có liên quan đến cái việc giới tính á. Thì Nghĩa là muốn không ví dụ để làm muốn chủ khóc cảm thì cứ xúc. khóc, thì muốn buồn thì cứ buồn thôi. Nhưng
Không được để ảnh hưởng cảm xúc đó đến người khác. Nhưng mà cho anh hỏi thêm, ví dụ người đàn ông đó họ giấu cảm xúc thì sao? Cảm thấy cái đối phương đủ tin tưởng á, thì mình cũng có thể yếu đuối trước mặt người ta. Trải lòng mình ra như vậy rồi thì người ta còn trân trọng mình hơn. Ví dụ như bản thân Yuki nhá, khi mà trong mối quan hệ bạn bè hay là gia đình gì đó mà có một cái kể lể hay là buồn hay than với ai đó, còn ví dụ như có người yêu thì cảm thấy đủ thì sẽ chia sẻ với người đó. Việc yếu đuối hay không thì bản thân Thành sẽ là giấu cảm xúc nhiều hơn. Bạn nữ đó có thể tinh tế hoặc là hiểu rõ về mình hay không thì họ sẽ tự nhận ra thôi. Thì đối phương như thế nào thì sẽ để cho Thành cảm thấy thoải mái để chia sẻ, ví dụ như người yêu hay là bạn hay là gia đình. Yuki 7 năm nay chưa yêu ai ạ. Mối tình đầu tiên của Yuki là năm lớp 11 và tròn 1 năm, cái ngày kỷ niệm tròn 1 năm là vào năm lớp 12 của Yuki thì Yuki say goodbye ạ. Thật là trùng hợp, tròn 1 năm thì khi anh chia tay với bạn Thành thì bạn Thành mới cưới tuần trước. Ý là tròn ngay càng kỷ niệm 1 năm luôn á hả? Ừ. Wow. Khóc là một cách giải tỏa. Thì khi mà người ta đã quyết định người ta sẽ giải tỏa bằng cách khóc á, thì là đã là một sự mạnh mẽ của người ta rồi, chứ chả thể yếu đuối gì ở đây cả. Bạn sẽ nghĩ sao nếu người yêu của bạn làm mẫu ảnh nude? Sau khi đọc xong hỏi thì có một điều lấy lên trong đầu Thành, bạn nó khá là tự tin vào bản thân mình, về cơ thể, ngoại hình, và cái thứ hai là suy nghĩ bạn đó chống lại cả thế giới. Bố mày không sợ ai hết. Thời điểm hiện tại thì ảnh nude là quá bình thường, nghĩa là nó sẽ là một mang yếu tố về nghệ thuật nhiều hơn chứ không phải là quá trần tục hoặc là quá thô. Và cái câu chuyện mà Thành muốn kể cho Yuki qua bộ hình đó, cái cách Thành kể như thế nào thì Yuki sẽ suy nghĩ, chứ không phải là ai mời chụp nude cũng chụp đâu. Quan hệ trước hôn nhân nên hay không nên? Cũng sẽ là một vấn đề, nhưng mà nó không phải là vấn đề ảnh hưởng đến toàn bộ mối quan hệ. Yuki thấy á, mọi người xung quanh Yuki á không hẳn là đề cao, nhưng mà người ta rất là quan trọng cái chuyện have sex. Có những người kiểu have sex mà không hợp ấy là kiểu say goodbye luôn á. Yuki chưa trải nghiệm cho nên là Yuki sẽ không đánh giá được giữa hai cái tình yêu và sự nghiệp, cái nào đang là ưu tiên của Thành. Thành vẫn đang ưu tiên về sự nghiệp nhiều hơn. Okay. Thành muốn uống không vậy? Uống. Cheers. Cheers. Nếu mà người đối diện không chủ động thì Yuki có Tam ba bận. Tới lần thứ 4 mà cứ im xong rồi kiểu không biết, không cho một cái tín hiệu gì hết thì mất thời gian vãi. Vậy thì đây là cơ hội cuối cùng. Tắt đèn. Trong vòng 10 giây Dustin sẽ đếm. Các bạn có thể suy nghĩ có muốn tiếp tục tìm hiểu nhau hay không. Có nghĩa là nếu có thì là các bạn sẽ uống một shot. 10 9 8 7 6 5 4 3. Hãy nhìn mặt nhau các bạn à. Em thấy bạn mang áo màu mèo không? Hôm nãy mình tên là Thành Màu. Dạ, ok. Thực ra ấy, lúc mà nói chuyện cái kiểu giống như những chàng trai nhỏ tuổi hơn em đã từng gặp á. Nhưng mà khi thấy mặt rồi thì khác. Nghe cái nào em cũng cảm thấy nó khá là ổn. Không có điều gì phải là không thích hay là thích ở đây. Ví dụ như mà em không uống nữa thì em cũng vạch cái màn ra để em thấy được cái mặt bạn này. Và khoảng tầm 3, 2, 1 em sẽ cầm lên. Nghĩa là xác định hùa theo, em sẽ cầm lên liền. Hai bạn làm cho Dustin bị. Nhưng mà chúc mừng hai mẹ. Cuối cùng là cũng đã tìm thấy nhau. Tưởng là Thành hồi nãy là sắp bỏ cuộc, xong rồi thấy bên kia bật đèn cái vội vàng muốn. Nhưng mà Thành giải thích xong thì Dustin hiểu. Tại vì Dustin không làm được như vậy. Sao vậy? Tại các bạn có cái sự ngây thơ, có cái sự đáng yêu, có sự nhút nhát. Nhưng các bạn chắc chắn Dustin biết, các bạn biết mình muốn cái gì. Bản thân của chính mình và người kia biết là được rồi ha. Em ôm anh cái một. Được. Xong rồi mãi hôm nay mới được hợp tác với anh. Cảm ơn em. Dạ, cảm ơn anh, việc trải nghiệm rất là hay. Đánh giá cái buổi hẹn hò này bao nhiêu sao trên 5? Em vote 5. 4.5.
4.5. Tại vì á, với lại em có nhìn thấy. Em có nhìn lén hả? Trời Không, nhưng ơi. mà không có nhìn mặt, chỉ là nhìn từ cái áo xuống thôi à. Tại vì kiểu né hé cái này nè. Bạn đã đến và đây là những phần quà của chương trình đầu tiên. Chai Jose Cuervo Traditional Tequila. Còn đây là phần quà dành cho Yuki của Fragile Spine. Hình như cái này là được đó. Đồ lót dành riêng cho bạn. Còn đây là phần quà dành riêng cho Thành Màu, một bộ trang phục đến từ Profile Men. Còn nữa, và đây là 2 phần Chocolate Gordito Handcrafted Chocolate. Và mỗi người có thêm một cái voucher của Miyama. Cái này á, hồi cấp 3 á, kiểu mấy bạn con gái trong lớp em hay được crush tặng cái kiểu á. Em không có. Hai bạn có nghĩ là mình có thêm một buổi hẹn thứ hai sau này không? Em sẽ có. Thì còn em? Có. Ok, cảm ơn các bạn đã đến với Love is Blind. Hết rồi. Nè, đủ tuổi chưa? Nói đi. Đủ rồi. Mấy tuổi? Thành, đủ tuổi chưa? Của ở dưới bàn. Ôi tôi quá mệt với cái cặp này. Giống như là mới vừa chắc là mới tốt nghiệp lớp lá. Ba mẹ em không có cho đi, trốn nhà đi. Nhưng mà thôi, hy vọng là đây là buổi hẹn đầu tiên và sẽ có buổi hẹn thứ hai như các bạn đã hứa. Chúc các bạn sẽ có những trải nghiệm tuyệt vời. Không có gì.